Nhà báo Pháp Ronaldo hủy hoại tuyển Bồ Đào Nha. Cristiano Ronaldo chiếm suất đá chính ở vị trí số 9 của tuyển Bồ Đào Nha tại Euro 2024 nhưng không ghi bàn thắng nào. Bồ Đào Nha có đội hình đồng đều với nhiều cá nhân xuất sắc. Song, sự góp mặt của Ronaldo khiến các tài năng khác không được trọng dụng. Đã vậy, cậu ấy còn chơi tệ. CR7 hủy hoại cả chiến dịch của đội tuyển quốc gia. Chuyên gia phân tích Daniel Riolo của RMC Sport bày tỏ quan điểm. Nhà báo người Pháp nói thêm, sau thành công tại Euro 2016, thật khó tin là Bồ Đào Nha chưa thể có thêm thành tích nổi bật nào khác. Ronaldo là một huyền thoại, nhưng đội tuyển như chơi với 10 người khi có cậu ấy trên sân. Cậu ấy là nguyên nhân chính ngăn cản đội bóng vươn tới vinh quang tại các giải đấu lớn. Ronaldo đá chính cả 5 trận đấu của Selecao châu Âu tại Euro 2024, trong đó gồm cuộc đối đầu tuyển Georgia tại lượt cuối vòng bảng. Nên đoàn quân huấn luyện viên Roberto Martinez đã chắc suất đi tiếp với vị trí nhất bảng F. Tại hai trận knock-out quan trọng gặp Slovenia tại vòng 1/8 và Pháp tại tứ kết, CR7 đều chơi trọn vẹn 120 phút. Suất đá chính ở vị trí cao nhất trên hàng công Bồ Đào Nha của ngôi sao Anas Như bất khả xâm phạm dù anh thể hiện thiếu hiệu quả. Điều này khiến Diogo Jota hay Goncalo Ramos, những phương án trên ghế dự bị, không có đất diễn. Ronaldo là cầu thủ thực hiện nhiều cú sút nhất giải đấu 23 nhưng không có bàn thắng nào. Không chỉ vậy, chân sút 39 tuổi còn bỏ lỡ quả penalty trong hiệp phụ trận đấu gặp Slovenia hôm 2 tháng 7. Dấu ấn duy nhất của CR7 tại Euro 2024 là một kiến tạo. Tuyển Anh phải thay Harry Kane. Đội trưởng tuyển Anh phải rời sân trong hiệp phụ sau một sự cố hy hữu với Gareth Southgate, nhưng nhiều người tin rằng Kane nên bị thay ra sớm hơn. Kane rời sân ở phút 109, nhường chỗ cho Ivan Toney sau khi bị đẩy ngã vào khu vực kỹ thuật của đội tuyển Anh. Chân sút thuộc biên chế Bayern Munich thậm chí va chạm với Gareth Southgate và dường như gặp vấn đề ở chân sau cú ngã. Tuy nhiên, kể cả khi Kane vắng mặt ở trận bán kết Euro 2024 sắp tới, nhiều người hâm mộ tuyển Anh có lẽ cũng không phải lo lắng. Chiếc giày vàng châu Âu 2023-2024 là một trong những cầu thủ Anh chơi tệ nhất tối 6 tháng 7 giờ Hà Nội. Thống kê khó tin, cựu danh thủ người Anh Jamie O'Hara thậm chí gọi Kane là Cristiano Ronaldo của Tam Sư sau khi chứng kiến thủ quân đội nhà chơi mờ nhạt trước Thụy Sĩ. Xuất hiện một trận gặp Thụy Sĩ, dù chịu khó lùi sâu về sân nhà, Kane chỉ chạm bóng 9 lần. Đây là thống kê thấp nhất một trung phong có được ở Euro 2024 và O'Hara có lý do để so sánh Kane với Cristiano Ronaldo. Trước đó một ngày, khi Bồ Đào Nha bị Pháp loại khỏi Euro sau loạt luân lưu, Ronaldo cũng chỉ chạm bóng 11 lần trong hiệp 1, thống kê tệ nhất giải đến thời điểm đó. Chưa đầy 24 giờ sau, Kane phá kỷ lục tệ hại của Ronaldo tại giải đấu năm nay. O'Hara cho rằng Kane chơi lười biếng và gặp khó khăn trước lối chơi của Thụy Sĩ. Cậu ta, Kane, trông không sung sức, thi đấu lười biếng và thực sự làm tôi khó chịu, O'Hara phân tích trên Talksport. Tôi lo lắng rằng tuyển Anh đang có một Ronaldo khác trong đội hình và phải thi đấu cùng kiểu cầu thủ như thế. Biểu đồ nhiệt của Kane sau trận phản ánh đúng nhận định của O'Hara. Kane dù lùi sâu, thậm chí nhiều thời điểm đá như một tiền vệ trung tâm, lại tạo ra tầm ảnh hưởng rất ít lên lối chơi tuyển Anh. Ngôi sao của Bayern không có nổi một cú sút hay đường chuyền hiệu quả nào. Anh cũng không có bất kỳ pha qua người thành công nào khi đối đầu Thụy Sĩ. Từ đầu Euro 2024, Kane ghi được 2 bàn cho tuyển Anh nhưng đó đều là những pha lập công dễ dàng khi đồng đội gần như đã dọn cố. Đóng góp cho lối chơi chung của Kane rất hạn chế. Trước trận đấu với Thụy Sĩ, cựu danh thủ Gabriel Agolaho thậm chí cho rằng đóng góp của Ivan Toney khi có mặt trên sân còn hiệu quả hơn Kane. Tuyển Anh có nhiều sự thay thế. Agolaho không nói quá lời. Toney mang đến sự tươi mới hơn trong lối chơi của Tam Sư mỗi khi xuất hiện trên sân. Những màn trình diễn trước Slovakia và Thụy Sĩ vừa qua phản ánh điều đó. Chính trung phong của Brentford là người kiến tạo cho Kane ghi bàn ở hiệp phụ trận đấu với Slovakia. Toney cũng thực hiện cú luân lưu lạnh lùng trước Thụy Sĩ. Khả năng làm tường, thi đấu trực diện và chơi đầu tốt của Toney giúp anh dễ đá. Thực tế, nếu không dùng Toney, huấn luyện viên Southgate còn nhiều lựa chọn khác tốt hơn một Kane chơi gần như tàng hình từ đầu giải. Trên băng ghế dự bị, tuyển Anh còn Cole Palmer, Easy hay thậm chí Gordon. Nếu không dùng Toney thay Kane, huấn luyện viên Southgate có thể để tuyển Anh đá tiền đạo ảo với Palmer hoặc Foden đá cao nhất. Tam Sư có nhiều lựa chọn tốt hơn việc để Kane mờ nhạt như hiện tại. Tuyển Anh vào đến bán kết Euro 2024 nhờ những khoảnh khắc lóe sáng của cá nhân. Họ thi đấu không thuyết phục nhưng vẫn thắng đối thủ khá may mắn. Tuy nhiên, đến bán kết, mọi thứ sẽ rất khác. Southgate cần dũng cảm nếu muốn tuyển Anh giải cơn khát vô địch.